Tập 23. Tôi đối xử với cô không tốt chút nào, Tiểu Hủy bố. Đây là đồng nghiệp của con tên Trương Linh, cũng là chị em rất tốt của con. Chào Tiểu Trương chú Bạch, vào nhà chơi đi thôi ạ. Tôi về nhà trước nha. Vậy mai gặp Tiểu Trương rảnh thì đến chơi nhé. Dạ đi thông thả nha được. Tiểu Hủy, buồn thế này đi đâu vậy? Con và Trương Linh đi dạo, con mua bánh bố thích ăn nè. Bố nói con biết, sau này buổi tối dù đi đâu cũng phải nói với bố một tiếng. Sao lại tức giận như vậy chứ? Vẫn đang nghĩ tới sự cố ở phân xưởng hàng đính tán hả? Đính chính một chút chưa chắc là sự cố. Cô nói có người cố ý phá hoại hả? Ai thế? Đây là vấn đề anh nên quan tâm sao? Cuộc thi kia của anh và chuyên gia hạ ai thắng thế? Đó là chúng tôi thảo luận khoa học, mỗi người chứng minh quan điểm của mình, không có thắng thua. Hiểu rồi, hiểu cái gì? Thông qua lần chấn khoa học, quan điểm của anh bị cho rằng là sai. Sao cô nhìn ra được vậy? Nếu anh thắng còn không phải cả thế giới đều biết sao? Chúng ta quen biết lâu như vậy, tôi là người hớn hở ra mặt vậy sao? Anh đúng rồi. Phương án của tôi giúp công trình giọt nước bớt được một khâu lớn. Ít nhất giúp chúng tôi tránh được đi đường vòng 3 năm. 3 năm. Cười cái gì? Lại cười. Trước đây khi tôi đến đón anh ở Hồng Kông, vốn còn muốn mau chóng hoàn thành nhiệm vụ. Không ngờ anh còn rất giỏi. Nếu thực sự giống như anh nói, thực sự có thể giúp chúng ta tiết kiệm thời gian 3 năm, vậy thì giúp quốc gia tiết kiệm được bao nhiêu nhân lực, vật lực, tài lực. Tôi thấy những uất ức trước đây anh chịu ở đây đều xóa bỏ toàn bộ rồi. Đáng lắm. Thì ra trước đây cô thấy không đáng à? Anh tự nghĩ xem trước đây anh đối với tôi như thế nào, đi ngày nào cũng so đo với tôi. Không phải tôi nói anh, nhưng bây giờ thì khác. Bây giờ trong mắt tôi, anh chính là anh hùng có thể cống hiến cho quốc gia. Tôi thấy thứ ánh sáng phát ra trên người của anh bây giờ đã hoàn toàn che lấp một đống khuyết điểm của anh. Còn có một chút khiến người ta sùng bái. Cô đang khen tôi hay là chê tôi? Vậy sao tôi nghe giả dối vậy? Giả sao? Tôi nói thật đó. Trước đây tôi thấy anh là người bị hổ đuổi đánh. Bây giờ tôi thấy anh là võ tòng đánh hổ. Được rồi, tôi không uống nổi 18 tám rượu. Tôi nghiêm túc đó, biết rồi. Tiểu Hủy, sao làm y tá trưởng rồi, không ăn cơm cùng bọn chị nữa hả? Em đâu có chị, đừng nói linh tinh. Cô làm y tá trưởng rồi hả?
Anh nói nhỏ thôi. Tôi không biết bọn họ có thể chọn tôi làm y tá trưởng. Tôi chính là không trâu bắt chó đi cày. Đúng lúc hai người ở đây, nghĩ giúp tôi làm y tá trưởng thế nào đi. Chuyện này còn không đơn giản sao? Trước đây bị người khác quản lý thế nào thì giờ quản lý người khác như vậy. Nhận điểm thiếu sót của lãnh đạo trong mắt cô chính là điều cô phải rút kinh nghiệm. Vậy mà cũng không hiểu. Nhưng tôi thấy chị Cát Dân đối xử với tôi rất tốt. Tiểu Hủy Đan Dương nói đúng đó. Trước đây em thế nào bây giờ cứ như vậy. Chị thấy vị trí y tá trưởng này không ai phù hợp hơn em. Hai người vừa cười cái gì vậy? Cười anh ấy là anh hùng đánh hổ. Cô có thể đổi từ khác không? Tôi nói không đúng sao? Anh dùng một cây bút giúp công trình giọt nước quốc gia tiết kiệm thời gian 3 năm. Điều này còn không lợi hại à? Thật sao? Đội trưởng Trần. Đội trưởng Trần lấy nước hả? Để tôi làm cho, đừng để tôi. Thời gian nằm viện cũng hơi lâu rồi. Tôi nên vận động một chút. Anh cẩn thận, vết thương cục áo phải bỏ vào trong. Bỏ tay ra ngoài. Hợp hả? Một nhóm y tá thực tập mới tới bệnh viện nhà máy. Bạch Thủy giờ là y tá trưởng. Phải giảng dạy cho họ về chế độ quy tắc. Chào mừng các bạn đến bệnh viện nhà máy thực tập. Được bệnh viện nhà máy chúng ta. Vậy cô làm việc đi được. Đã đến đây rồi thì phải yêu cầu bản thân với tiêu chuẩn cao nhất. Tôi mong các bạn có thể nhớ kỹ lời tiên thầy y tá. Sau này các bạn hai người thành một nhóm, đi theo các y tá cũ học tập. Trong thời gian thực tập, có chế độ đánh giá nghiêm ngặt. Bất kỳ sai sót nào các bạn sẽ bị trừ 10 điểm. Y tá cũ dẫn dắt nhóm bao gồm cả tôi đều bị trừ điểm. Nghe hiểu hết chưa? Hiểu rồi. Được giải tán. Con ơi. Làm gì vậy? Mặt mình cái gì à? Cậu làm y tá trưởng nghiêm khắc như vậy. Mình không nhận ra cậu nữa. Chỉ cậu có thể cười mình thôi, mình đâu dám cười cậu. Trong một chốc đến bao nhiêu người như vậy. Mình không nghiêm khắc một chút, sau này quản lý thế nào được? Có phải chúng ta vẫn là chị em tốt không? Không phải. Đồ ngốc, không phải chị em tốt gì chứ, làm việc đi. Vậy cậu phải đối xử tốt với mình đó. Có tiến triển gì không? Chúng tôi điều tra rồi, tối hôm trước khi xảy ra chuyện, tổng cộng có 4 người không ở ký túc. Võ Nhệ Dương Phong Sang của phân xưởng hàng, Đinh Tán Triệu Tiểu Phi của phân xưởng mộc. Còn có một người chúng tôi đều không ngờ đến, chú Dương Đức Sơn của phân xưởng máy điện. Dương Đức Sơn, người đến từ gang thép Vũ Hán, đúng chính là ông ấy. Ông ấy nói tới hôm đó đến nhà đồng hương của ông ấy uống rượu, uống nhiều nên cả đêm không về. Chắc chắn không chắc chắn. Hôm đó ông ấy đúng là uống rượu ở nhà đồng hương của mình. Nhưng mà chúng tôi còn có một phát hiện lớn. Đó là lúc ở gang thép Vũ Hán, chú Dương này từng đạt quán quân cắm dây cáp. Một thợ điện biết cắm dây cáp. Chúng tôi đã tìm hiểu rồi. Ông ấy nói bọn họ muốn lấy dây cáp này để nâng lên kiện máy móc, nên cũng nắm được kỹ thuật này. Đồng chí phòng xét nghiệm cục công an thành phố có phát hiện từ cái khoang mà chúng ta phát hiện ra. Cô xem đi, chất làm mát phải bộ phận máy điện dùng giảm nhiệt. Mọi người đều ở đây à? Dấu giày bên bệ cửa sổ, qua giám định giống hệt giày cao su và máy phát. Giày cỡ 42, cỡ giày của Dương Đức Sơn là bao nhiêu? 42, xem ra tất cả chứng cứ đều chỉ về chú Dương này rồi. Ngoài ông ta ra, 3 người còn lại đi đâu? Triệu Tiểu Phi ở phân xưởng mộc, tối hôm trước xảy ra chuyện đột nhiên, sốt cao ở bệnh viện truyền nước một buổi tối. Võ Nhệ và Dương Phong Sơn ở phân xưởng hàng Đinh Tán. Tôi sợ đánh rắn đồng cỏ nên chưa hỏi. Hồng Mai cô định xử lý thế nào? Nếu manh mối đều ở đây thì điều tra. Đột nhiên bảo dừng thí nghiệm này. Không phải là vì chuyện lần trước rơi xuống chứ? Đây cũng là quyết định của tổ công tác đặc biệt. Chúng ta không nên hỏi nhiều nữa. Chủ nhiệm Triệu, chú có biết rõ người ở trong phân xưởng này không? Đều biết rõ. Trong nhà máy của chúng ta có mấy người là tôi nhìn thấy chúng trưởng thành, đều biết rõ.
Có ai không tuân thủ kỷ luật không? Chưa đến nỗi không tuân thủ kỷ luật, nhưng bày trò thì chắc chắn là có. Phân xưởng hàng đinh tán, chúng tôi nhiều người trẻ tuổi, đúng là lúc tràn đầy năng lượng. Cô bảo họ phải yên tĩnh thì không được. Võ Nhệ và Dương Phong Sơn, hai người này bình thường biểu hiện như thế nào? Đó đều là thanh niên rất ưu tú, chịu khó làm việc, vô cùng cầu tiến. Đặc biệt là Võ Nhệ giống hệt thầy của cậu ta, thông minh khéo tay làm việc có mục đích. Năng lượng của Dương Phong Sơn kia kém một chút, nhưng cũng cầu tiến, chỉ là ít nói. Trong đầu bình thường không biết nghĩ cái gì. Công an bàn, hai đứa nó có vấn đề sao? Tối hôm trước xảy ra chuyện, chú biết hai người họ ở đâu không? Chuyện này tôi không biết. Sau khi tan làm tôi cũng không quản lý họ được. Được, chúng tôi hiểu rồi. Đó chẳng phải là một hòn đá sao trong nhà máy. Một hòn đá cũng là của nhà nước. Huống hồ cậu lấy là đất đèn. Đất đèn lấy đâu có đáng mấy tiền. Bọn cháu chỉ muốn làm cái đèn khí Iceland buổi tối về nhà chiếu sáng thôi. Xem ra cậu vẫn chưa ý thức được tính nghiêm trọng của vấn đề. Hôm nay lấy trộm một hòn, ngày mai lấy trộm một hòn, lâu ngày thì tật xấu biết không? Chú Dương đó đâu phải là một mình. Cháu lấy giỏi, Duệ ở phân xưởng hàng đinh tán cũng lấy rồi. Nó ở phân xưởng hàng đinh tán tôi không quản được. Cậu thuộc phân xưởng máy điện là tôi quản lý được rồi. Được rồi, cháu đảm bảo sao không lấy nữa. Biết sai rồi là được. Đi lấy giúp tôi găng tay mới gọi người. Chuyển chức làm mát cho tôi. Chú Dương. Đồng chí công an, thấy hai người đứng đây lâu rồi tìm tôi có việc à? Chú Dương, bọn tôi muốn tìm chú để tìm hiểu tình hình. Muốn hỏi chú một chút, tối hôm kia chú có ra khỏi nhà máy không? Tôi và lão Trương Phục tổng hợp nhà. Máy của chúng tôi là đồng hương. Chúng tôi ra ngoài uống rượu. Muộn quá nên không về. Uống rượu còn có ai nữa? Còn có lão Hoắc ở nhà ăn nhà máy. Chúng tôi cũng là đồng hương, nghiện rượu nên uống thêm vài chén. Chú Dương gặp găng được. Chú Dương sao? Chú lại cần đôi găng tay mới của chú đâu? Đôi trước đây của tôi mất một chiếc, mất lúc nào? Có lẽ là hơn nửa tháng rồi cũng không biết mất ở đâu. Găng tay này trên nhà máy của chúng tôi cơ bản không dùng đến. Bình thường khi vận chuyển đồ mới dùng đến. Chú Dương chắc làm mát như này bình thường. Ngoài chỗ chú ra còn ở đâu có nữa. Chỉ có chỗ chúng tôi dùng để làm nguội dao điện. Được, chúng tôi tìm hiểu rồi, cảm ơn. Cảm ơn chú Dương. Đi làm việc nhé. Nào mấy người lại đây. Bồ Dương, chuyện sao cả ngày tập văn không đến? Từ khi tôi quen biết cô ấy đến giờ bao nhiêu lâu như vậy, tập văn chưa từng gặp phải đả kích lớn như vậy. Tính lại giúp tôi cái này một lượt được. Cô nhanh lên tập văn. Cô nhanh lên thật đó. Anh ấy tính không ra, mau lên. Mau lên, anh ấy tính không ra rồi. Không tính ra cái gì? Không phải có Đan Dương ở đây sao tập văn? Đề này vẫn chỉ có cô mới có thể tính ra được. Vậy sao đây cô xem? Khoai lang nướng ở đâu ra vậy? Kỹ thuật Diên Vương cho đó. Tôi tìm một cái bếp điện tử nướng đó nào. Đếm thử tay nghề của tôi đi. Còn nóng nè, nào cho cậu ăn, cảm ơn. Vừa đúng lúc tôi còn có chuyện muốn bàn với mọi người. Đan Dương, anh xem cái này. Tiếp tục tính theo phương án của anh, chúng ta có thể thay đổi bề ngoài của tàu ngầm. Như thế khiến tàu ngầm cũng ổn định hơn. Nếu có thể tăng tốc được hàng kim loại titan thì có thể tiến hành thí nghiệm khoan áp suất tiếp theo rồi. Vậy nếu như kết quả hiện có thể được kiểm chứng, thời gian thực hiện công trình giọt nước của chúng ta có thể rút ngắn nhiều rồi. Đúng tập văn. Mấy hôm nay cô nhốt mình ở trong phòng là để tính cái này hả? Nếu không thì sao chứ? Chúng tôi đều tưởng rằng cô bị đả kích chứ. Tôi không đến nỗi yếu đuối như vậy. Là một nhà khoa học, ngay cả chí khí chiến thắng 7 bại mà tôi cũng không có sao. Nói hay lắm Đan Dương. Tính ra kết quả quan trọng như thế cho chúng ta, giúp chúng ta tiết kiệm thời gian 3 năm.
Tôi phải học tập anh ấy. Ngược lại, nếu tinh thần sa sút thì quá không xứng với chức vụ. Nói hay lắm, tôi đề nghị chúng ta dành ra khỏi ta cho đồng chí Kế Đăng Dương. Đừng. Mọi người, thật ra người tôi thật sự nên cảm ơn là mọi người. Tôi vẫn luôn cảm thấy mình là một người học toán, chẳng có chút liên quan nào tới lĩnh vực tàu ngầm. Do đó trước giờ tôi luôn cảm thấy không thể hòa nhập được với mọi người, có hơi cô đơn, thậm chí có hơi lạc lõng hơn nữa, còn không tìm thấy phương hướng. Cho đến lần này, tôi không những thấy tôi có thể hòa nhập, mà còn rất vinh dự, rất hạnh phúc được trở thành một thành viên của mọi người. Thật sự rất cảm ơn mọi người. Vậy gì vỗ tay cho chúng ta nào được. Chủ nhiệm Cát nói, mặc dù đã tháo bột, nhưng cánh tay này của anh vẫn không được làm việc nặng đâu. Không sao, tôi còn trẻ mà, tôi là công nhân cách mạng, phải nhanh chóng quay về làm việc. Thầy tôi nói rồi, phân xưởng chính là chiến trường của công nhân. Vết thương nhẹ sao có thể dễ dàng bỏ trận. Hơn nữa cũng đâu thể để thầy tôi một mình làm được. Y tá trưởng 3 giờ họp ở phòng họp nhỏ, đừng quên đó. Biết rồi. Y tá trưởng sao vậy? Hôm trước cô còn là y tá, bây giờ đã là y tá trưởng rồi. Vừa trẻ lại vừa giỏi như vậy, tôi phải học cô mới được. Y tá trưởng nhất định là phải lớn tuổi. Sao? Muốn thành thật cả thì phải qua thời gian thử thách. Cô không hiểu sao? Anh theo thầy anh học bao lâu rồi? Tôi theo thầy tôi cho dù là học cả đời, cũng không học được hết bản lĩnh của ông ấy. Do đó xem ra bây giờ, hiểm nghi của Dương Đức Sơn là lớn nhất. Tất nhiên Võ Nghệ và Dương Phong Sơn cũng không chắc được. Nếu quả thực là âm mưu phá hoại của đặc vụ địch, vậy thì không thể nào chỉ nhắm vào 3 người họ. Có lẽ là kẻ địch đang lợi dụng điểm mấu chốt về sự vắng mặt của họ. Thầy của Võ Nghệ Mùi Bội Tiên hiện giờ đang làm gì? Hình như là đang làm những việc liên quan đến hàng hợp kim tê-tan gì đó. Vậy chú Dương thì sao? Đang dẫn dắt công nhân làm việc tối mặt tối mũi ở phân xưởng, chức làm mát trên cái khoang. Có phương hướng gì không vẫn đang điều tra. Trước mắt chưa thể xác định là do Dương Đức Sơn làm hồng mai. Đối với những thợ của thầy Ngu và thầy Dương, chúng ta nhất định phải chú ý bảo vệ. Do đó khi cô tiến hành điều tra, nhất định không được làm ảnh hưởng đến tâm lý làm việc của bọn họ, càng không được làm ảnh hưởng đến tinh thần tích cực của công nhân. Tôi hiểu tất cả mọi việc đều phải chú ý phương thức và phương pháp, đúng chưa? Đội trưởng Trần phải thay thuốc rồi chị Học Mai. Y tá trưởng Bạch đích thân đến thay bình truyền à? Cái gì mà trưởng với không trưởng chứ, đều là công việc như nhau thôi. Đội trưởng Hồng Mai Võ Vệ ra khỏi nhà máy rồi. Cậu này định làm gì vậy chứ? Nửa đêm chạy tới nơi hoang vu thế này để mò tôm bắt cá. Sao cậu này trộm xăng là để làm đèn khí xăng sao? Tôi đến bờ sông là vì muốn bắt một ít tôm cá để làm mắm tôm cho thầy tôi ăn. Thầy tôi lớn lên ở vùng biển, ăn không quen thức ăn trong nhà ăn. Tôi thương thầy, mà thầy tôi cũng thích ăn những thứ này. Cậu có biết axit rất độc hại không? Cái này cũng tùy tiện lấy à đồng chí công an. Đây không thể gọi là trộm được. Atlantis ở phòng dân xưởng hàng đinh tán của chúng tôi chẳng phải là thứ gì quý hiếm. Ngoài cửa có đầy, có thể lấy tùy ý. Ngày trước ở chỗ khác tôi đã dùng nó để làm thành đèn khí. Atlantis chính là để thắp sáng vào buổi tối. Nó sáng hơn đèn pin lại tiết kiệm pin. Một ngày trước không xảy ra sự cố ở phân xưởng, các anh không ở ký túc. Tôi cũng đi bắt tôm mắm này cần rất nhiều tôm. Cánh tay anh vẫn chưa khỏi đã đụng nước rồi à? Công nhân cách mạng mà chút vết thương này tính là gì chứ? Tôi lo hiếu kính với thầy tôi. Thật không nhận ra anh cũng khéo tay quá. Nếu mấy người cần tôi có thể làm cho vài cái.
Nhưng mấy người đừng làm, nếu lửa cháy ngược cái này có thể sẽ nổ đó. Giống như chúng tôi ở trong công việc, nếu như thao tác không đúng thì nửa cái phân xưởng này chắc chắn là bị hủy đó. Thứ này làm sao làm ra đèn được vậy, nguyên lý là gì? Khi gặp nước sẽ trở thành khí đốt. Khí đốt khi gặp lửa sẽ rất dễ gây nổ. Chỉ là mùi vị không dễ chịu, mấy quả thật hơi nặng mùi. Giả Nhuệ cẩn thận, pháo xịt. Thuốc nổ mà em chôn ở đó chỉ một quả thôi. Thầy, 2 tấm thép titan đã được hàn lại rồi. Chúng ta thành công rồi. Thầy ngu, đúng là thầy không hổ danh là thợ cấp 8. Chuyện gì cũng cần gọt giũa. Kim loại này là bị va chạm tốc độ cao, nhất định sẽ hàn lại được với nhau. Giỏi Nhuệ tưới nước vào để hạ nhiệt độ xuống. Được, nhanh lại đây. Thầy Ngưu chú đã giúp chúng tôi một việc lớn đó. Chuyện nhỏ ấy mà chúng ta ra xem đi đi. Tôi nghiên cứu về thuốc nổ lâu như vậy mà quả thật không biết thứ này còn có thể dùng để hàn. Lúc bọn họ viết báo cáo muốn xin thuốc nổ, dọa tôi một trận, đối chiếu số lượng thuốc nổ. Chưa đối chiếu rồi không dùng hết bao nhiêu lần. Sau nếu dùng tiếp cách này thì nhất định phải quản lý chặt số lượng thuốc nổ. Hơn nữa phải cử người chuyên môn phụ trách. Thiếu 1 giờ cũng không được. Thật may có thầy ngu nghĩ ra cách dùng thuốc nổ để hàn. Nhờ đó mà giúp chúng ta giải quyết được một vấn đề lớn. Có được bước then chốt này, bước tiếp theo chúng ta có thể tiến hành thử nghiệm trong khoang đóng kín rồi. Kỹ sư Sở, khoang thí nghiệm có phải cần trải qua một lần thí nghiệm trong ròng nước không? Khoang đóng kín cần phải mô phỏng môi trường áp suất dưới biển sâu để thử độ cứng chịu tại áp suất của con tàu cũng như độ kín của nó. Chúng ta phải tiến hành thử nghiệm tổng hợp trên đất liền. Do đó tôi phải đích thân vào khoang kín. Kỹ sư Sở, lần đầu tiên có người đích thân vào khoang kính đó. Không được đâu, khả năng gặp nguy hiểm quá lớn. Không thể dùng động vật thay thế sao? Động vật đâu có biết xem đồng hồ áp suất. Chúng ta không còn nhiều thời gian như vậy nữa, cho nên đây là giai đoạn quan trọng. Những con số mà cháu tính toán tuyệt đối không được xảy ra sai sót. Rõ, cháu đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Ai đó là tôi đang dương. Đến đây. Chuyện gì vậy? Được trưởng Trần, được rồi, vào đi được. Sạch sẽ lên không ít đó. Đây mới chính là hình ảnh phòng ký túc mà con gái nên có, chứ không phải anh đến để kiểm tra phòng đó chứ. Không có. Trong tay cầm cái gì đó, không có gì. Giao ra đây. Đây cho cô mở nè. Sao anh cũng có một chuỗi vậy? Bạch Hủy tặng à, nghĩ đi đâu vậy chứ? Tôi đặc biệt đi tìm thầy ngu, nhờ làm cho cô một chuỗi đó. Cái này tôi không dám nhận. Nó rất quan trọng với công trình. Giọt nước bên trong viên đá này có chứa titan. Ngộ nhỡ làm lỡ thí nghiệm tôi không gánh nổi trách nhiệm đâu. Bây giờ chúng tôi có rất nhiều titan rồi, không thiếu một chút này của cô đâu. Nhưng đây là món quà đầu tiên tôi tặng cô. Cô phải đeo nó cẩn thận đó. Những việc đã hứa với cô tôi nhất định sẽ làm được. Anh đột nhiên nghiêm túc như vậy khiến người ta cảm thấy không quen đó. Cái này thì có liên quan gì tới anh chứ? Đây là Bạch Hủy tặng cho tôi. Đây được coi là đem vật trả chỗ cũ. Suýt chút nữa bị anh quên một vòng rồi. Vậy để tôi tặng cái khác nhé. Cái gì? Chưa nghĩ ra à? Về tiếp tục nghỉ đi hả? À, cái gì mà a? Tôi kêu anh đi về nghỉ. Tiếp đi nghỉ nhiều vào.
Đúng đúng, tôi biết rồi. Được Tổng thư ký Hồ. Báo cáo. Vào đi. Chủ nhiệm Diệp Hà giết An Văn Sơn rồi. Sếp biết rồi sao? Vừa nhận được thông tin từ nước ngoài nói An Văn Sơn luôn không chịu phối hợp. Diệp Hà bọn họ nhất định là sẽ đi cướp tài liệu về. Bị phát hiện tình thế cấp bách nên đã giết ông ta. Đã ngụy tạo thành hiện trường giả. Là sự cố ngoài ý muốn. Gọi Diệp Hà nhanh chóng về Hồng Kông đi. Tuyệt đối đừng để xảy ra những tranh chấp không đáng. Có rõ. Chủ nhiệm, Lương Môn bên đó đang tiến hành một thử nghiệm vô cùng quan trọng. Khoan đóng kín. Bọn họ đã tiến hành được bước này rồi sao? Cục trưởng Dương cô tìm tôi hả? Đàn Dương, mặc dù rất khó nói ra, nhưng tôi vẫn phải báo với cậu một tin dữ. Đàn anh của cậu An Văn Sơn ở nước ngoài đã bị ngạt khí ga, tử vong ngoài ý muốn. Thực ra chúng tôi luôn dò hỏi thông tin của ông ấy. Thông qua dẫn qua Kiều Yêu Nước, chúng tôi biết được thông tin ông ấy. Theo chúng tôi phán đoán, có lẽ đó không phải là sự cố ngoài ý muốn. Hung thủ có lẽ chính là Diệp Hà, kẻ đã ngăn cầu về nước khi ở Hồng Kông. Đây quả thực là âm mưu của kẻ địch. Vì vậy điều này chứng tỏ bọn chúng nên điên cuồng thế nào. Đàn Dương, tôi hy vọng cậu có thể kế thừa chí hướng của ông ấy, toàn tâm toàn lực cống hiến cho công trình giọt nước. Tôi cho rằng chỉ khi công trình giọt nước thành công mới là lời an ủi lớn nhất đối với ông ấy. Chị Hồng Mai sao Đan Dương lại ngồi đó một mình vậy? Xảy ra chút chuyện, anh ấy cần thời gian để bình tâm lại chuyện gì vậy? Đi. Đan Dương à? Kế Đan Dương sao anh không ăn cơm? Tôi nói cho anh nghe, dù có xảy ra chuyện gì thì vẫn nhất định phải ăn cơm. Người là sắc cơm là gan, không được để bản thân chịu đói. Nghe rõ chưa Đan Dương? Mặc dù tôi không biết xảy ra chuyện gì, nhưng nếu không ăn cơm sẽ bệnh đó. Đan Dương. Chủ nhiệm Cát nói, anh là do áp lực tinh thần lớn nên mới bị co thắt dạ dày, từ đó gây nên hiện tượng buồn nôn. Anh cần phải nghỉ ngơi thật nhiều hơn. Tiêm xong chưa? Vậy thì tôi về đây. Anh có muốn ở lại đây nghỉ ngơi thêm chút không? Thực ra tôi vẫn đề nghị anh nên nằm viện, gác công việc qua một bên, đừng nghĩ lung tung nữa. Như vậy tôi có thể chuyên tâm chăm sóc anh tốt hơn. Không cần đâu, cảm ơn. Đan Dương, tôi biết trong lòng anh rất buồn, nhưng vẫn hy vọng anh có thể nhanh chóng lấy lại tinh thần. Dù sao vì có anh, công trình giọt nước rút ngắn được thời gian 3 năm. Mọi người đều rất cần anh. Hơn nữa cũng đều đợi anh có thể nhanh chóng quay lại đội. Tôi về trước tính toán số liệu đây. Đan Dương. Có phải Đan Dương không có ở trong đó không? Anh ấy luôn ở trong đó. Anh ấy là vì An Văn Sơn, tôi có thể hiểu, tôi lo. Đừng gõ nữa, vào đi.
đang tính toán sai lệch về áp suất. Có thể đừng làm phiền tôi. Không hay là anh đến ngăn phòng tính đi. Thế này chúng tôi cũng có thể giúp được anh. Không cần đâu. Tôi sắp tính toán xong rồi, không cần phải lo cho tôi. Trạng thái của anh hiện giờ rất không tốt. Chúng tôi đều nhìn ra được. Thế này làm sao được chứ, để tôi tính giúp anh. Chuyện liên quan đến toán học mà cô vẫn không tin tôi sao? Y tá Trương ai cho cô vào đây thế? Hôm nay đến lượt tôi quét dọn vệ sinh. Cô không nhìn thấy trên bếp đang sắc thuốc à? Tôi nhìn thấy rồi. Thế nên tôi mới quét dọn thật cẩn thận. Tôi đã từng nói với các cô rồi, khi y tá trưởng đang sắc thuốc, bất kỳ ai cũng không được phép vào đây. Cô không có não sao? Xin lỗi, tôi không biết, đổ thuốc đi. Đổ đi, có chuyện gì vậy? Từ xa đã nghe thấy tiếng cô ở đây hò hét. Rồi lại làm sao vậy? Sang Sang, Mã Tái Hà này là thực tập sinh của cô phải không? Cô không nói. Cô ấy biết là lúc y tá trưởng chúng ta đang sắc thuốc, bất kỳ ai cũng không được vào phòng sắc thuốc. Sao các cô quên chuyện của Đỗ Phương? Rồi sao thuốc của kỹ sư sở sắc xong rồi? Quy định chính là quy định. Chúng ta là bệnh viện Thường Sao Bạch Thủy. Được rồi, đừng cãi nhau nữa. Đây là thuốc của chuyên gia, nên phải thận trọng. Đây là quy định. Mã Thế Hà, cô đổ thuốc đi, tôi đi sắc lại. Lần sau thì nhớ đó. Từ từ thôi. Bạch Thủy cậu đến mức đó sao Sang Sang? Chuyện khác thì không nói, nhưng đây là thuốc của chuyên gia kế. Mình không muốn chuyện của Đỗ Phương lại xảy ra. Lần thứ hai, nghe rõ chưa? Sang Sang, còn nữa, chúng ta mấy người quen nhau rồi. Gọi Bạch Thủy thì được, nhưng mà trước mặt thực tập sinh, không phải cô nên gọi y tá trưởng sao? Phiền phức thật. Sang Sang này, may mà không để cô ấy làm y tá trưởng. Cô cũng vậy, rõ ràng biết tính. Sang Sang như vậy mà cãi nhau với cô ấy làm gì? Cô và Sang Sang đều là chị em tốt của tôi. Cô xem cô là chị, lần sau nhường cô ấy một chút đi, đừng cãi nhau với cô ấy làm gì. Trong lòng tôi tự có tính toán. Tôi đây không phải là muốn tốt cho cô ấy thôi sao? Bốc thuốc đi. Ai đó mời vào. Tôi đã nói là tôi không sao mà. Sao cô lại đến đây? Chị Cát Văn bảo tôi sắc thuốc cho anh. Đây là phương thuốc của bố tôi, rất có hiệu quả đó. Cảm ơn. Để ở đó đi. Bao lâu rồi anh không nghỉ ngơi vậy? Không sao, sắp tính xong rồi. Anh như thế này, cả tôi và chị Hồng Mai đều rất buồn đó. Đừng động vào nó. Tôi đề nghị anh nên cất những thứ này đi. Nhìn những thứ này thì tâm trạng anh làm sao mà tốt lên được. Đây là chuyện của tôi. Cảm ơn. Que hàng. Que hàng, que hàng, que hàng Võ Duệ. Tới đây, tới đây, tới đây.
Tôi nói nè, tay của cậu bị gãy đến chân cũng gãy luôn à. Kêu cậu lấy que hàng mà cậu cứ lề mề. Chân của cậu dẫm bông rồi à. Chúng ta đều một ngày đêm không chợp mắt rồi. Chúng ta là rèn thép chứ đâu phải là thép đâu. Còn cãi hả? Tôi nói cậu đúng là con lừa lười biếng. Không đánh không chịu mà cậu muốn mình đánh không thầy. Thầy đánh em cũng được, nhưng cẩn thận huyết áp của thầy. Cậu bớt chọc tôi tức là được rồi. Đồng chí công an được đó, thật tốt quá. Thầy Ngô vất vả rồi anh. Vất vả rồi anh, vất vả rồi anh, vất vả rồi anh, xem đi, thật tốt, quá tốt. Số liệu ổn cả chứ các anh tới rồi. Tôi nói cậu nghe, tất cả bình thường, học hỏi chuyên gia người ta nhiều vào kỹ sư sở. Chúng tôi hàng. Cái này là để bước vào giai đoạn cuối rồi. Việc tiếp theo phải chờ sự sắp xếp của anh rồi được. Mọi sự đều xong xuôi cả rồi, chỉ thiếu gió đông thôi. Người đầu tiên bước vào khoang thí nghiệm này vẫn phải hết sức cẩn trọng. Kỹ sư sở chỉ có cháu là người thích hợp vào khoang khí thí nghiệm này nhất. Cháu hiểu rõ tất cả cấu hình bên trong. Hơn nữa cháu muốn lấy được số liệu đầu tiên. Điều này rất quan trọng. Đối với thí nghiệm lần sau của chúng ta, tài liệu rất quan trọng, nhưng con người càng quan trọng hơn. Kỹ sư sở cháu không muốn bị bỏ sót bất cứ số liệu nào. Chú cũng biết cái khoang đóng kín này quan trọng với công trình giọt nước thế nào. Cháu tin tưởng vào thiết kế của mình và cả số liệu của Đan Dương. Lần thí nghiệm này cháu nhất định phải chào. Bạch Thủy chị Hồng Mai, mọi người cũng ở đây à? Sáng nay nhận được thông báo, nói bọn em cũng đến tham gia. Chắc không cần dùng đến chúng em đâu ha. Dùng đến là sự cố rồi, đừng nói lời đen đủi như vậy. Tâm trạng anh ấy tốt hơn chút nào chưa? Vẫn chưa, cũng không biết phải làm thế nào. Thầy à, thầy nói xem cái thứ này chỉ chui vào được một người khoan bên trong tàu ngầm. Cũng chỉ to thế này thôi à? Cậu nhiều câu hỏi thật đó. Làm tốt việc nên làm đi, như thế là tốt nhất. Em chỉ tò mò, không biết lúc nào mới có thể nhìn thấy được cái tàu ngầm chân chính. Đây chính là nguyện vọng lớn của em. Các đồng chí đã vất vả rồi, kỹ sư sở đến rồi, vỗ tay nào. Vất vả rồi các đồng chí vất vả rồi. Báo cáo kỹ sư sử, công tác kiểm tra khoang thí nghiệm đã hoàn tất, có thể bắt đầu thử nghiệm bất cứ lúc nào được. Trước khi bắt đầu, tôi xin nói vài lời. Các đồng chí, tàu ngầm sẽ hoạt động dưới nước trong một thời gian dài. Khoang thí nghiệm của chúng ta chính là muốn tạo ra một môi trường sống mà các thuyền viên có thể hô hấp được trên mặt đất. Nếu như thử nghiệm thành công, thì coi như công trình giọt nước của chúng ta đã tiến hành được một bước tiến dài. Cảm ơn các đồng chí. Cảm ơn các công nhân, các thầy. Mọi người đã phát huy được tinh thần nghiên cứu khoa học không ngại khó, dũng cảm tiến bước. Trong thời gian ngắn như vậy, có thể xây xong khoang thí nghiệm này. Cảm ơn mọi người, cảm ơn. Kỹ sư sở đầu tiên chúng ta nên cảm ơn số liệu rộng lớn của Đan Dương và cả nhóm thầy cô. Nếu không có họ, khoang đóng kín của chúng ta không thể nào xây dựng tại đây nhanh chóng như vậy. Cảm ơn thầy cô vất vả rồi không vất vả. Kỹ sư sở, cháu thấy cái khoang này hơi nhỏ, chỉ đủ một người vào. Cháu thấy thể lực mình khá tốt, để cháu vào cho kỹ sư sở. Cháu là người thạo nhất các thao tác trong khoang thí nghiệm. Hay là để cháu vào đi thôi, đi vẫn để cháu vào. Số liệu quan trọng, khoang đóng kín là do cháu tính, để cháu thử đi kỹ sư sở. Mọi người nghe tôi nói, không gian trong khoang chật hẹp, nên cứ để tôi vào đi. Khoang đóng kín do tôi thiết kế, tôi tương đối rõ. Mọi người ở ngoài giám sát số liệu đi. Tập văn cô. Tập văn gì vất vả cho cháu rồi. Nhất định phải cẩn thận. Một khi gặp nguy hiểm, phải ngay lập tức ấn chuông báo động.
Kỹ sư tử, làm đi. Tất cả chuẩn bị xong. Thử nghiệm. Khoang thí nghiệm mô phỏng tàu ngầm lần thứ nhất. 3, 2, 1 bắt đầu. Áp suất trong khoang bình thường. Thiết bị dưỡng khí bình thường. Cơ thể hấp thu bình thường trong khoang. Nếu muốn để binh sĩ ta ngầm, chúng ta ở trong khoang nhỏ hẹp như vậy trong vòng 1 tháng, thậm chí là dài hơn. Mới nghĩ thôi cũng thấy không dễ chịu gì do đó. Những người làm nghiên cứu, chúng ta phải tạo cho họ một môi trường thoải mái. Cung khiết thời gian bao lâu rồi? Tính từ lúc bắt đầu thử nghiệm đến bây giờ là khoảng 11 phút. Nếu như hệ thống điều khiển không khí trong đó không có vấn đề thì cô ấy có thể duy trì khoảng 1 tiếng rưỡi. Tôi thấy mọi người đều rất căng thẳng, không xảy ra chuyện gì nữa chứ. Đây là lần đầu tiên tiến hành thử nghiệm trong khoang đóng kín. Không gian trong đó nhỏ hẹp như vậy, tất cả đều rất khó nói. Lượng không khí không bơm vào và nếu tuần hàng không tốt có thể gây ra khó thở.